Chào buổi sáng, ngày hôm nay đã là ngày thứ 3 mình ở Buôn Ma Thuột rồi. Và ngày hôm nay thì mình đã đón một buổi sáng rất là trong lành và mát mẻ, thậm chí là hơi lạnh lạnh một xíu, bằng một tô bún chìa. Các bạn thấy không? Tô bún chìa này rất là to luôn nhá. Ở trong kia chị mì ăn rồi cứ tấm tắc khen, nhưng mà bây giờ Ninh phải ăn thử xem như thế nào. Hiện tại thì Ninh đang có mặt tại 200 đường Lý Thường Kiệt, quán bún bà Mô. Và bây giờ thì Ninh sẽ cho các bạn xem trong cái tô bún chìa này có cái gì nhá. Ở phía trên chúng ta sẽ thấy rau mùi với cả hành tây sống. Thật ra thì ở trong đây mình thấy là mọi người ăn hành tây sống khá là nhiều, thì các bạn có thể cân nhắc ăn hoặc không. Vì thật ra hành tây sống thì nó sẽ hơi hăng một xíu, nhưng khi các bạn nhúng vào nước thì nó sẽ tái đi. Vâng, nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay đó chính là một phần thịt chìa. Cái phần này thì nó nằm ở ngay sau mông, ở phía chân sau của con lợn đó mọi người. Nó sẽ khác so với cả bún giò heo. Một cái là người ta ở Huế thì người ta hay sử dụng cái móng giò để người ta ninh, còn đây là người ta sử dụng cái phần này to dã man luôn nhá. Ninh gọi một tô bún chìa bò. Ở dưới thì cái sợi bún nó như thế này, nó không quá to như cái sợi bún bò Huế đâu, nhưng mà nó vẫn to hơn cái sợi bún mình ăn đó. Và Ninh sẽ cho các bạn xem một phần thịt. Ui, phải nói là dã man luôn ý. Đây này. Đó. Vâng, hãy chọn giá đúng và chúng ta sẽ cùng đấu giá sản phẩm ngày hôm nay là một phần thịt chìa. Đây, nó to như thế này cơ các bạn. Không biết các bạn nhìn thấy so sánh với mặt Ninh nó như thế nào, nhưng mà nó như thế này. Ok, nhưng mà thôi, đầu tiên chúng ta sẽ phải thử một cái phần nước, xem là cái nước bún bò ở đây như thế nào nhé. Xin mời mọi người ăn sáng. Ngọt nha, nhưng mà nó thanh, kiểu ngọt thanh, nước ninh từ xương á mọi người. Và hơi cay cay một xíu. Ngon. Ăn là khá là nhẹ nhàng nha, nhưng mà không biết là ăn với thịt thì nó sẽ như thế nào thôi. Ninh sẽ cho thêm một xíu ớt. Không biết là cay không? Rồi, và cho một xíu rau sống. Không thể thiếu được, đây là rau, đây là hoa chuối, sáng ra không lốt được. Đây, mình sẽ cho cái rau xuống, còn bây giờ thì mình sẽ ăn thử một phần thịt. Eo ơi, ăn cái này chắc no đến trưa mất các bạn ạ. Ôi dồi ôi. Nó to quá. Bắt đầu từ phần nào ta? Thịt mềm quá, nhưng mà ăn miếng nhỏ thôi. Tuyệt vời. Các anh nhìn này, nó dóc luôn cả thịt ra, không cần phải gỡ đâu. Ở đây một tô này là bao nhiêu tiền này? Dạ. Dạ. Chìa không là 40, thêm bò là 70. Chìa không là 60. Dạ. Nhưng mà một phần này mà chắc phải ai ăn rất khỏe thì mới ăn được. Ui, thế thì chắc chưa không ăn được gì mất các bạn ạ. Dạ. Cái phần thịt này em thấy rất là thích. Thật ra em cũng thích ăn, bình thường là ăn bún bò Huế là thích ăn giò heo, nhưng mà ăn phần này nó khá là lạ, mà nó ninh cũng mềm. Dạ. Phần chìa này rất là ngon đấy. Nên là nếu có dịp đến đây mọi người nhớ qua 200 ấy. Hình như bây giờ là mọi người mới ăn sáng hay sao ấy. Lúc nãy chúng mình đến hơi sớm. Chúng mình đến hơi sớm. Ai mà ăn 2 tô được này ta? Đây, mọi người thấy không? Đằng sau Ninh bây giờ là mọi người đi ăn rất là đông rồi, và có người qua đây mua về nữa. Ở trên đây thì cũng có cả Grab với cả Baemin, nên là rất là tiện để các bạn có thể mua đồ. Và Ninh tin rằng những cái quán này thì chắc là cũng đã có trên những cái app đấy rồi. Bây giờ thì mới có khoảng 8 giờ kém.
Nhưng mà thật sự thì ở trên đây vẫn khá là vắng vẻ. Thật ra thì từ hôm qua đến giờ Ninh đi ở trên phố Buôn Ma Thuột này, Buôn Ma Thuột này thì Ninh cảm thấy là đường nó rất là vắng vẻ luôn, rất là rộng, kiểu một mình một đường luôn ấy. Và các bạn nhìn thấy đằng sau không? Mọi người đi ô tô khá là nhiều. Thực sự là cái đường ở trên đây nó rộng lắm. Nếu như các bạn ở Hà Nội thì nó sẽ phải rộng bằng mấy cái đường to to giống như kiểu Trần Hưng Đạo các thứ ấy, rất là rộng luôn và nhiều cây. Nên là mình cảm thấy rằng là buổi sáng mà được đi dạo ở đây sáng sớm thì cũng khá là thích. Đó, mình đang tranh thủ đợi các bạn quay phim ăn xong mình đi lượn tí. Đấy, các bạn biết không, vào Buôn Ma Thuột mà chưa đi thử cà phê bao giờ đấy. Nên là mình sẽ phải tranh thủ chiều nay mình sẽ đi uống cà phê. Còn bây giờ thì mình sẽ đợi mọi người ăn xong và chúng mình sẽ đi thác Drainer, là một cái thác mà rất là đẹp, mà ai cũng bảo là đến Buôn Ma Thuột là phải đi cái thác đấy. Nó rất là hùng vĩ luôn. Không biết là mùa này có nhiều nước không, hy vọng là có, để mình có thể chụp ảnh và quay phim cho mọi người. Đấy, ở trong kia chị Mì cũng đang gọi là chuẩn bị cho công cuộc này và chúng mình sẽ đi phượt. Không hiểu sao mình lại gọi xe số trong khi mọi người lại gọi xe ga. Xong rồi đi xe số leo núi cho khỏe thôi, nhưng mà cũng khổ phết đấy. Thôi, đi nhá. Ninja Lead. À đâu? Lead đâu mà Lead? Ninja Way. Way. Bây giờ thì chúng mình sẽ bắt đầu đi thác Drainer, nhưng mà đang mua nước một chút. Từ sáng đến giờ mình cứ bị hát cái bài mà và bầu trời đêm ngàn sao tỏa sáng, chuyên giam cho cuộc tình anh dành cho em. Có biết rằng lòng anh mãi yêu em không đổi thay. Sỏi đá. Sao người ta không đổ nốt nhỉ? Chắc là hết tiền. Ôi. Không. I'm a traveling spirit. I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go. And even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone. I'm alone. Hiện tại thì chúng mình vừa mới gửi xe xong và bây giờ thì đang trên đường vào thác Drainer. Chị biết gì về thác Drainer? Thác Drainer là một cái thác, theo chị biết nhá, thì nó có hai cái thác Drainer và Draysap, là hai cái thác này là nó nối nhau nhưng mà nó lại phân chia giữa tỉnh Đắk Lắk với tỉnh Đắk Nông. Bây giờ chúng mình sẽ đi bộ xuống. Thực sự là quả này rất chất lượng nhé, đi đường rất ok luôn nhé. Chỉ cần leo một tí thôi thì các bạn đã vào đến thác Drainer rồi. Nhưng mà thật ra thì cái mùa này không phải là cái mùa có quá nhiều nước, nên các bạn có thể thấy là nó chỉ có một cái dòng thác ở đây thôi. Còn bình thường nếu mà vào mùa mưa ấy thì nó sẽ tràn cả con thác này, rất là đẹp. Cái thác này thì nó ở gần ngay cái thác Draysap, và cái câu chuyện về hai cái thác này cũng như là dòng sông nó như thế nào thì lát nữa thì Ninh sẽ kể lại cho các bạn. Còn bây giờ thì ở phía trong kia vẫn còn một khu nữa để các bạn có thể check in, nên rằng là đến đây đừng quên chỉ đứng ở đây, hãy đi vào trong. Nó có một cái thác khá là xinh, mặc váy thấy các chị cứ xoay ở trong đấy rất là đẹp, thì các bạn có thể đến đây và tham quan. Tuy nhiên nên đi sớm, đi vào cái giờ này, thứ nhất là nó nắng, thứ hai là nó đông quá nên là rất là khó để check in. Nhưng mà không sao, Ninh sẽ tranh thủ check in một chút và bay flycam cho các bạn thấy nhé. Thác Drainer hay còn gọi là thác Cái nằm cách thành phố Buôn Ma Thuột 25 km đi theo quốc lộ 14 qua thủy điện Buôn Cốp, và đây là một ngọn thác hùng vĩ mà thiên nhiên đã ban tặng cho Đắk Lắk. Thác Drainer là thác trung nguồn nằm trong hệ thống 3 thác Gia Long, Drainer, Draysap của sông Serepok, tỉnh Đắk Nông. Từ trên cao, dòng thác ào ạt đổ xuống sông sâu, tung bọt trắng xóa, hơi nước thì ngập tràn, tạo nên một bức tranh thiên nhiên huyền diệu.
Phía sau thác Rainer là hang động lớn, vì thế những du khách thích mạo hiểm có thể đi vào phía bên trong của dòng thác đổ xuống, khám phá hang động bên trong. Với vẻ hoang sơ, cảnh đẹp nên thơ, thác Rainer trở thành địa điểm lý tưởng về du lịch sinh thái cũng như picnic vào dịp cuối tuần cho các gia đình và nhóm bạn. Ui, cái cầu này nó gập ghềnh lắm mọi người ạ. Nó cứ kiểu bập ấy. Xong rồi nó không có chân ở dưới là cố định. Thôi, phải tự tin lên. Hiện tại thì mình đang đứng giữa cây cầu Rainer. Cái cầu này là một cái cầu gỗ rất là nhỏ và nó bắc qua con sông Serepok. Và thực sự là mình cũng có nghe được một cái sự tích về cái sông Serepok này cùng với hai ngọn thác, cùng với hai cái thác, nhưng mà không biết là có đúng không. Nghe thì đã chắc không thấy đúng lắm rồi. Đó chính là ngày xưa thì ở cái dòng sông Serepok rất là thanh bình ở trên Tây Nguyên thì có một đôi trai gái yêu nhau nhưng mà bị gia đình ngăn cấm. Thế là ok, một quyết định liều lĩnh rủ nhau đi nhảy sông tự tử. Và vào cái đêm đó thì khi mà họ nhảy thì đùng một cái là dòng sông êm đềm tự dưng nó bị động đất hay núi hay là cái gì đấy, nó chia cách cái sông ra và nó tách ra thành hai dòng, một dòng chảy sang The Raysap và một dòng chảy sang Rainer. Thì đấy là cái câu chuyện về dòng thác này. Nhưng mà thôi, mình cứ biết thế chứ còn nghe là đã thấy không ổn lắm rồi. Nhưng mà thực sự ấy, nếu mà nó cả một cái dọc ở đây mà ra nước thì tuyệt vời. Đi vào mùa mưa có lẽ rất là tuyệt. Còn bây giờ thì chúng mình sẽ chụp ảnh check in trên cây cầu này và sang tháp Raysap. Mọi người ạ, hiện tại chúng mình đang hơi lạc. Chúng mình đang tìm đường sang tháp Raysap. Sap thế nào mọi người comment bình luận cho Ninh biết nhá. Nhưng mà đi vào đây là không biết là đi đâu nữa rồi. Hai cái thác này thì nằm ở rất gần nhau, nhưng mà nếu mà không biết đi đường tắt ấy thì chúng ta sẽ phải vòng hẳn ra ngoài kia rất là xa. Nhưng mà nếu mà chúng ta... Ôi dồi, trong đây có mộ à? Chết rồi, đường cụt à? Nhiều người không biết giống Ninh, đó chính là đây là những cây điều. Thật ra Ninh cũng không biết đâu Ánh chỉ. Ninh thực sự chưa thấy cái quả điều nó như thế nào để mà ra được cái hạt điều như vậy. Quả điều thật này. Cái này là sau khi lộn đổi sao ấy? Ăn thử không? Không, mình rất xin lỗi thiên nhiên nhá. Nhưng mà không, nhưng cái này là đây là quả hạt lộn ra rồi hay? Đâu, nó còn không có cái gì cơ. Có một cái quả bao cơ. Đây này. Bao đây. Thế thì xong nó rồi, chưa thành quả. Xong rồi hạt đây. Nó chưa thành quả, nó chưa hạt điều đây mà. Rất xin lỗi thiên nhiên nhá, xin lỗi mẹ thiên nhiên. Chúng mình đã tìm được đường đi ra đúng và chúng mình đang ở cây cầu nối ở giữa thác Raysap và cái thác ở đằng sau mình kia. Các bạn nhìn thấy không? Nước sông xanh dã man luôn đấy nhá. Xuống làm sao được? Thích quá ấy. Đấy. Nói chung hôm nay là một buổi trekking tuyệt vời. Cứ phải tin vào bản thân chúng mình thôi, đừng sợ lạc. Thực sự nên nghĩ là mình hoàn toàn có thể đi ra ngoài để vòng vào đây. Nhưng mà cái việc mà băng qua, xuyên qua cầu, qua rừng cũng khá là thích mọi người ạ. Nên là mọi người hãy cứ thử trải nghiệm kiểu đấy nhá. Và nhớ là bởi vì mình leo núi với đất đá nên là hãy đi những cái đôi giày nào nó bám. Ui, như bể sục. Mát lắm ấy. Mà nước rất là trong nhá mọi người nhá. Tuyệt vời. Đường xuống thác The Raysap 300m. Mọi người thân mến, ở đây thì có một cái công trình kiến trúc rất là cổ xưa. Nó đã có một sự đổ nát nhất định. Và hy vọng là mọi người đi qua đây nhớ chụp ảnh check in. Cái khu... Đây là công trình kiến trúc. Công trình kiến trúc giữa núi Dương. Sáng sửa nhà mình. Nói chung là sau khoảng tầm hơn 20 phút thì chúng mình đã sang được đến thác Raysap. Và thực sự phải đến đây là tự dưng trong đầu Ninh thốt ra một câu là chưa đi chưa biết Tây Nguyên, mà đi rồi mới ngất ngây nguyên cả ngày. Tại vì thực sự là khung cảnh ở đây là rất là đẹp, rất là hùng vĩ. Ninh đi vào mùa hè
thì nó còn như thế này. Không biết là đi vào cái mùa mưa ấy, cái mùa mà nhiều nước ấy, thì cái thác này nó còn đẹp như thế nào nữa. Và trong tiếng ED thì Dray Sap có nghĩa là thác khói. Nên nghĩ rằng khi mà nó thực sự nhiều nước ấy, nó sẽ phả rất nhiều khói lên và trở thành một khung cảnh rất là hùng vĩ và rất là đẹp. Nên nghĩ rằng là đi núi rồi đi Tây Nguyên nó cũng có một cái hay của nó, mà đi biển có một cái hay của nó. Thì nếu mà thực sự bạn đã đi biển quá nhiều rồi, hãy dành một chuyến thời gian để đi leo núi, đi trekking, và đặc biệt là lên cái vùng Tây Nguyên đẹp dã man như thế này. Ninh cảm thấy rằng đây là một trải nghiệm mà chắc chắn là Ninh không bao giờ có thể quên được. Còn bây giờ bye bye, Ninh phải chụp ảnh đã, sau đó chúng ta sẽ cùng đi ăn nhé. Mình đi resort à? Ừ đây. Wow. Đấy thì mình thích dã man luôn. Còn bên này có phải nhanh hơn không? Bên này xấu. Ui, đã quá. Phê quá mọi người ơi. Ta-da. Một trải nghiệm thực sự tuyệt vời đấy. Ánh, khi cho chân xuống lăn nước em thấy sao? Đằng sau mọi người vẫn đang. Anh chơi là không ai kéo được bạn đâu. Từ để anh đo độ sâu của cái này nhé. Đến đây này. Nó. Mọi người ơi, bây giờ đã là 3 giờ 15 và chúng mình đã vượt một đoạn đường rất là dài, đi thẳng từ thác Dray Sap về đây cũng khoảng 1 tiếng rưỡi, và định vào buôn Aka De Hong này. Nên không biết gọi đúng tên nhé, bạn nào biết cách gọi đúng thì có thể nói, hoặc là Aka De Hong tại chữ K nhưng không biết. Nhưng mà ý là trong đây thì mọi cái khu ăn uống hay là du lịch sinh thái trong đây họ đóng cửa hết, chỉ còn đúng một nhà hàng ở trong đây thôi. Thì chúng mình đã vào để ăn bữa trưa và sau đó thì tiện đường đi vào tòa cà phê luôn. Đó, thì trên đây chúng mình đang có món gà nướng này. Mọi người cho xin phép cả đoàn cho ăn cái miếng đùi được không? Được. Ở đây thì mình sẽ có hai loại nước chấm, hai loại chấm: muối vừng, thêm đường. Còn đây chấm chéo à? Tại sao mình Không, chưa em nghĩ chấm? là muối giã với ớt xanh. Ngon thế. Ui, cơm lam nướng. Ui, ngon nha, ngon nha. Đấy, cơm lam nướng, và đây là thịt heo ống tre. Ngon quá. Đây, mình sẽ chấm muối vừng. Muối vừng lại cho đường. Ui, vỏ thịt, cái vỏ da ấy, cái da rất ngon và thơm. Nhưng mà anh sợ muốn vừng là để ăn với cơm đấy, chứ không phải để ăn với gà đâu. Có gà này thật ra cũng đâu cần chấm đâu. Ngon, mà cái vỏ này rất là đậm đà luôn ấy. Mọi người ơi, đây. Ui, cơm lam mình sẽ chấm với muối vừng. Tiểu bé cho chị. À, để cho chị à? Đấy. Xin mời nhé. Ui, nướng. Lần đầu tiên em thấy kiểu nướng này đấy. Bình thường là người ta hay nướng nguyên cả cây ấy, xong người ta chẻ ra. Ngon lắm, ngon hơn. Ui, ngon hơn tất cả các cơm lam. Rất thơm mùi nước dừa. Ngon hơn tất cả các cơm lam. Cho em thử cái bát nướng này nhé. Ngon nhỉ. Nó không bị khô rồi dính. Trong khi rõ ràng cái vỏ nó rất là giòn nhá. À, cái vỏ nó rất là kiểu Không chấm bụng. cứng. Ngon quá. Ui, Này, cho anh miếng. ui, cơm lam. Tuyệt vời luôn nhá mọi người ơi. Như này. Ngon nhỉ. Mà Em nghĩ người ta cho nước cốt dừa đấy chị ạ. rất thơm mùi nước cốt dừa. Mà chắc là cho cái lá
mà ý chị là cái hạt ấy nó không bị Gạo nó nặng mẩy. với cả cứng hơn cơm lam bình thường. Ngon quá. Nếp nương. Không biết. Nếp cái hoa vàng là rượu. Định rủ nhậu nhẹt. Ăn cà rất ngon nhá. Và random nhưng mà ăn rất ngon. Mình sẽ thử chấm. À, đây là món gì ạ? Canh. Ủa, một nồi lẩu nhỏ. Ui, có cá mình ăn được rồi. Ngon của má. Này, mọi người ơi, như này. Ninh bảo chị chế cho em bát canh chua, chị bảo ăn lẩu không? Ngon đấy, món này rất ngon, có cơm rất là xuất sắc. Tí nữa chị sẽ mang cơm ra. Ngon quá. Và buôn. Và bạn ý là vào bừa mà lại ngon. Và random ấy, mà ngon vậy. Này, cho một ít. Đây là thịt heo nướng ống tre. Em nhìn cái anh ơi cho chị đi chỗ cơm lam kia. Cái da rất là dày. Cái da của nó. Đây, mọi người ơi. Anh ngửi có mùi lá mật. Móc mật thơm nhé, kiểu vị xào xào ớt ấy. Nhưng mà có lá móc mật rất ngon. Đấy, ngon tuyệt vời nhé. Mọi người ạ, thật ra thì cho em ăn cái này. Thật ra thì hôm nay mình định tìm cái món gà nướng xong rồi chấm với cả ngồi kiến vàng cơ. Ngồi trứng kiến vàng ấy. Nhưng mà search đường vào Buôn Đôn mà từ cái đoạn mà thác Rainer Dresap đấy là hơi xa. Nên là mình quyết định là thôi vào ở trong Buôn Anga Hông này. Đó, nhưng mà không có ngồi kiến vàng. Thì cái món đấy lên Con Tum hoặc Gia Lai, lên Gia Lai mình sẽ thử lại, lên Gia Lai mình sẽ thử lại. Ngon lắm. Còn thực sự là những cái món kiểu cơm lam hay là gà nướng hay là thịt heo nướng ống tre này thì lên những cái vùng Tây Nguyên này các bạn sẽ thấy rất là nhiều, đặc biệt là gà nướng. Đó, cảm giác cái vỏ này hơi còn tí mật ong nữa cơ. Ăn rất là ngon. Đấy, thì Ninh nghĩ rằng là lên đây các bạn cứ vào đại đi. Thử. Ninh thấy giá không đắt lắm. Bữa này chắc rơi vào tầm 700. Chắc tầm 700. Nhưng mà rất ngon nhé. Random mà rất ngon, mà đây lại cà phê là chính. Không phải chuyên quán ăn. Chị chủ thì đang đứng bếp luôn. Nhưng mà ok. Đó, bây giờ thì chúng mình sẽ ăn cái bữa này và chúng mình sẽ đi bảo tàng cà phê. Trời mưa. Chúng mình đang trú mưa tạm ở một con đường. À nhầm, trong một cái mái chứ. Đây. Chúng mình đang xuống một cái dốc y hệt như kiểu ở Đà Lạt luôn mọi người ạ. Nói chung là vùng này thời tiết nó rất là thích. Nó mưa nhưng mà kiểu cũng nhẹ nhàng ấy. Hello. Hello. Thế nên là lúc nãy em mới bảo là rẽ phải vào ngay cái chỗ đấy, cái cổng đấy đi vào. Rồi xong, mình phải lên lại dốc. Mình đi xe số nên là leo dốc nó dễ hơn mọi người ạ. Chúng mình vừa mới lên lại dốc và vào trong bảo tàng cà phê. Nhưng mà cái lúc chúng mình vào là 4 giờ 20. Thì 4 giờ 15 là hiện tại bảo tàng nó đã đóng cửa, không bán vé nữa. Nên ngày mai chúng mình sẽ quay lại. Nhưng đến đây mà thực sự không thưởng thức cái gì liên quan đến cà phê thì quá là chán. Nên là mình đã đến một cái quán mà được giới thiệu là quán kem cà phê rất ngon. Thì ở đây chúng mình sẽ có một ly kem cà phê này. Cà phê kem. Đây là cà phê trứng này. Đó, cà phê trứng các bạn nhìn texture có xinh không? Rất là đẹp luôn. Đó, chúng ta sẽ có một ly đây là gì? Cà phê kem trứng. Cà phê kem trứng. Và đây là một ly đặc biệt thì là cà phê kem trứng nhưng mà có thêm thạch. Mình sẽ đi từ cái cơ bản nhất, đó chính là cà phê kem. Mình xin phép uống chung được không ạ? Dạ. Hào hứng không ạ? Rất hào hứng. Mấy chưa? Chưa. Cũng ngon. Nhưng mà cái kem nó là cái gì?
hay là đánh bông lên? Ủa nó như cà phê sữa à? Đúng rồi, chị bảo là một cà phê sữa cà phê kem. Cái này rõ vị cà phê nhưng mà nó ngọt và có sữa. Nó hơi vị kem kem sữa sữa ấy. Nhưng mà nó không phải kem đâu, nó không phải kem như mình. Nó ngọt hơn latte. Đó, bây giờ thì mình sẽ thử cà phê trứng. Em xúc được không? Hơi nhiều nhựa một chút nha. Đây mọi người ạ. Hấp dẫn quá. Wow. Wow, cái gì? Ui, nó không phải cái trứng mà đánh mà tanh hơi tanh tanh như ở Hà Nội đâu. Wow. Có ngon không? Ngon. Rất ngon nhá. Rất ngon nhá. Đây là cà phê kem trứng. Wow. Cái lớp kem nó rất là mịn. Cái lớp trứng đánh rất là mịn. Mà nó kiểu nhẹ, thanh, không quá ngọt, ngậy ngậy. Món này ngon nha. Kem, cà phê kem, cà phê kem, cà phê trứng, cà phê kem trứng. Nằm ở ngã tư đường đây, mình sẽ bán địa chỉ lên đây cho mọi người để các bạn có thể đến đây và thưởng thức. Hình như là ở Buôn Ma Thuột có nhiều quán như này đúng không? Có khoảng 2-3 quán đều là cà phê kem. Tuy nhiên thì sau khi tìm hiểu thì mình thấy cái quán này là quán mà mọi người review nhiều nhất và cũng là có vẻ là lâu đời nhất, cho nên là mình quyết định đi qua quán này để thử. Ngon nhá, rất là ngon nhá. Đấy, mình sẽ bán giá cả với các địa chỉ ở đây một lần nữa để các bạn có thể cập nhật. Còn bây giờ thì chúng mình sẽ thưởng thức cà phê kem. Loại gold là có thêm thạch thôi. Thì mình nghĩ là xem. Đây này, nó có thêm thạch đen. Ngon quá. Ngon nhá, rất ngon nhá. Cuối cùng mà Ninh nghĩ rằng là không thể không thử khi mà tới với cả Buôn Ma Thuột, đó chính là món bún đỏ. Món này thì buổi chiều các bạn chiều tối đi qua cái khu vực đường Lê Hồng Phong thì các bạn sẽ thấy là có rất là nhiều quán. Trước đây thì hay nổi tiếng về quán Thu, nhưng mà mình không muốn đi ăn những quán nổi tiếng như vậy. Mình chọn random, ngẫu nhiên, và ngày hôm nay mình dừng chân tại quán Hương vỉa hè. Thì trên bàn của Ninh đây đang là một tô bún đỏ rất là nhiều, vì Ninh gọi một tô thập cẩm. Thì các bạn sẽ thấy ở trong đây đầu tiên là hành khô, hành phi. Ở đây là có một cục tiết này. Đó, đây là bởi vì trong tô thập cẩm các bạn sẽ có thêm một miếng chân giò như thế này, một khoanh chân giò như thế này nữa. Có trứng cút này, trong đây có rau cải, rau cần. Và trong cái miếng này nó sẽ là gạch cua với cả thịt xay. Với cả ở trong đây Ninh nhìn có cả hạt tiêu nữa. Đó. Và đặc biệt tại sao lại gọi là bún đỏ? Vì các bạn nhìn cái sợi không? Sợi ở đây nó có màu cam cam đỏ đỏ. Và hình như lúc nãy Ninh có nghe chị ấy chia sẻ màu nước này thì được trộn thêm cả với cả cái dầu điều, nên là nó ra được cái màu này. Cái sợi bún này thì nhìn nó như kiểu cái sợi bún bò Huế ấy. Nó khá là to, các bạn thấy không? To bằng một cái đầu đũa của mình này. Ninh thì thích ăn sợi bún nhỏ hơn. Mà nhìn cái bát này thấy giống bánh canh không? Chỉ chẳng qua là nó không sệt sệt như bánh canh thôi mọi người ạ. Sợi này ăn khá là dai. Tóp mỡ ngon quá. Cục thịt này rất chất. Ngày hôm nay Ninh đã ăn rất nhiều món rồi. Ninh ăn từ sáng đến bây giờ. Món gà lúc nãy ăn đã no rồi. Nhưng mà thực sự cái tô bún đỏ này nó khiến mình cảm thấy kiểu hào hứng hơn rất là nhiều. Thật ra nhá, nó hơi giống canh bún
nó hơi giống canh bún, mà nếu mà các bạn đã xem Ninh đi quay clip ở trên phố Thanh Hà, các bạn sẽ thấy, hoặc là ở trên Quang Trung ở Hà Nội ấy, các bạn sẽ thấy nó hơi giống, nhưng mà cái màu khác rồi, nhưng nguyên liệu trong đây khác, và đặc biệt có cái cục gọi cục hơi đấy, có cái miếng này nó ngon, nó thơm, rất chất. Có một điều khá lạ, đó chính là ở đây thì thường mọi người hay phân khúc. Sáng mọi người hay ăn một kiểu, trưa mọi người hay ăn một kiểu món, và đến chiều tối thì mọi người hay ăn bún đỏ. Nên không hiểu tại sao lại ăn vào buổi chiều tối. Nó có thể thay món chính được, vì một cái bát này các bạn thấy nó rất là nhiều. Nhưng mà đấy, món này chỉ bán vào tầm chiều tối thôi. Và cứ tầm khoảng 4 giờ đổi đi, các bạn ra cái phố Lê Hồng Phong này các bạn sẽ thấy rất nhiều. Nên tin rằng là chất lượng nó cũng xem đấy. Thì các bạn có thể vào quán nào cũng được. Sáng hôm sau, chúng mình vẫn kịp ghé qua Bảo tàng Thế giới Cà phê rộng 45 ha tại đường Nguyễn Đình Chiểu, thành phố Buôn Ma Thuột. Ý tưởng hình thành tại Việt Nam một thủ phủ cà phê toàn cầu đã biến nơi đây thành điểm gặp gỡ của những người yêu thích và đam mê cà phê trên toàn thế giới. Đây là một tổ hợp bao gồm các không gian trưng bày bảo tàng, không gian triển lãm, không gian thư viện ánh sáng, không gian thưởng lãm cà phê, không gian hội thảo. Hiện nay bảo tàng đã cho trưng bày hàng nghìn hiện vật cũng như là những tinh hoa văn hóa liên quan về cà phê từ khắp nơi trên thế giới. Các bạn ạ, sau một tiếng tham quan Bảo tàng Thế giới Cà phê thì mình đã được trải nghiệm khá là nhiều thứ. Ở trong đó thì chúng ta có thể được tìm hiểu về lịch sử cà phê thế giới, về cách chế biến, cách bảo quản cà phê. Và cuối cùng, sau khi đi tham quan hết tất cả mọi thứ, chúng ta được xuống hầm và thưởng thức cà phê được pha ở tại đó. Có 3 cái cách để pha chế cà phê, thì ngày hôm nay mình được thưởng thức cách pha chế cà phê lọc, cà phê vợt. Uống cái đấy thì nó khá là dễ uống, anh ấy có hướng dẫn cách làm, cũng như là khi mà uống thì mình cảm thấy rằng là nó chua chua, thanh thanh và rất là nuột miệng. Nhưng mà cũng khá là say nếu các bạn chưa ăn gì đấy, nên rằng là các bạn hãy cứ thử thưởng thức xem sao. Còn khi mà đi lên trên và nhìn tổng quát lại một chút thì rõ ràng các bạn có thể cảm thấy rằng là cái Bảo tàng Thế giới Cà phê này nó có 5 cái dãy nhà được nối với nhau một cách ngẫu nhiên, và cảm giác như họ lấy ý tưởng, lấy gọi là không phải ý tưởng mà là lấy cái cảm hứng từ nhà dài của người ED và một chút mái nhà rông của Tây Nguyên. Thì Ninh thấy rằng là cái địa điểm này check-in sống ảo khá là ok, nên đến đây các bạn đừng quên chụp những cái bức ảnh lưu niệm tại thành phố Buôn Ma Thuột nhé. Và đó cũng chính là trải nghiệm cuối cùng của mình tại thành phố này. Thực sự rất là cảm ơn Buôn Ma Thuột vì những ngày ở đây thời tiết nó quá đẹp, quá tuyệt vời. Nắng nhẹ, trong và mát mẻ. Cảm ơn những món ăn ngon, cảm ơn trải nghiệm từ hồ vào thành phố, lên núi, xuống nước đầy đủ cả. Nên cảm giác với bản thân của Ninh và các bạn trong ekip thì đây là một chuyến đi trọn vẹn. Không biết các bạn đồng hành cùng Ninh trong các tập ở Ninh Travel thì sao, nhưng mà đừng quên nốt lại những cái địa điểm ăn ngon và check-in sống ảo tuyệt vời. Cảm ơn Buôn Ma Thuột một lần nữa, cảm ơn tất cả các bạn. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong tour Tây Nguyên tiếp theo. Bye. Bác ạ, răng bác còn đang dính rau kia kìa. Ôi tôi chết, nãy giờ em nói. Rồi, đấy. Ui nãy giờ em nói từ sáng đến giờ. Thôi, được rồi. Chưa được á?